Bấm huyệt trị ho. Chào bạn. Ho là một chứng bệnh có lẽ không xa lạ gì với bất kỳ ai trong số chúng ta. Tuy nhiên, ho không phải là một bệnh mà chỉ là triệu chứng, là một dạng phản ứng của cơ thể. Ho là một nỗ lực sinh lý của cơ thể có tác dụng loại bỏ các yếu tố lạ ra khỏi phổi cũng như ra khỏi hệ thống hô hấp. Do vậy, ho có đặc điểm là luôn luôn có những luồng không khí được đẩy rất mạnh ra ngoài từ thành của cơ hoành, và cũng vì vậy mà ta có thể hiểu được tại sao các cơn ho kéo dài thường gây đau bụng. Trên thực tế, ho có thể là một phản ứng của cơ thể đối với một chất kích thích tồn tại trong đường hô hấp, hoặc nó cũng có thể xảy ra khi cơ thể cố gắng tống các chất lây nhiễm ra khỏi màng nhầy của hệ thống hô hấp mỗi khi bị cảm lạnh hoặc cúm. Ngoài ra, một số rối loạn hô hấp mãn tính, chẳng hạn như hen suyễn hoặc viêm phế quản, cũng thường liên quan đến ho, và ho cũng thường bị gây nên bởi các loại dị ứng. Có nhiều dạng ho, trong đó ho do tác nhân lây nhiễm thì thường đi kèm với các chất nhầy màu vàng hoặc xanh lá cây. Ho do dị ứng thì thường có đặc điểm là có nhiều chất nhầy trong suốt hoặc đờm cũng trong suốt. Ho do áp lực trong các mao mạch phổi tăng, thậm chí các mao mạch phổi bị vỡ, thì thường rất dữ dội và có thể thấy bắn ra các chất lỏng màu hồng. Ho báo hiệu sự kết thúc của các loại cảm lạnh hoặc nhiễm trùng đường hô hấp thì thường khan tiếng. Có không ít trường hợp ho dữ dội kéo dài, hậu quả là bị rách cơ, sa bảng quang hoặc sa một số nội quan khác, và cũng có những trường hợp các cơn ho có thể làm gãy xương sườn. Trong các trường hợp ho, dù không biết ho vì nguyên nhân gì, nếu bạn hoặc người thân bị ho dai dẳng mãi không khỏi, hoặc ho dẫn đến mệt mỏi và suy nhược, đặc biệt là ở các trường hợp người già và trẻ em, thì nhất thiết phải đi khám bác sĩ. Ngoài ra, cho dù ở bất cứ độ tuổi nào, nếu bạn bị ho lâu không khỏi mà có sự thay đổi trong các hoạt động đại tiện hoặc tiểu tiện, hoặc bạn ho mà có các cơn đau nhói đột ngột và kéo dài ở ngực, bạn cũng nên khẩn trương tham khảo ý kiến bác sĩ. Trong việc phòng và điều trị ho, người ta có thể áp dụng rất nhiều liệu pháp khác nhau, và các liệu pháp đó đều có thể rất hiệu quả đối với từng trường hợp nếu có sự phù hợp về tình trạng thể chất cũng như các điều kiện áp dụng khác. Riêng ở trong video này, tôi cũng xin chia sẻ với bạn một bài xoa bóp bấm huyệt tương đối đơn giản, chỉ sử dụng một vài huyệt rất dễ xác định và cũng rất dễ thực hành tác động. Bài xoa bóp bấm huyệt này có tác dụng trị ho rất nhanh chóng mà an toàn, hiệu quả. Mời bạn theo dõi và thực hành cùng tôi. Xin lưu ý, bạn có thể thực hành bấm huyệt theo bài tập này vào bất cứ thời điểm nào bạn muốn và nhiều lần trong ngày dù đang có các cơn ho hay không. Trước hết, đối với mọi trường hợp, nếu bạn bị ho dù vì bất kể lý do gì, bạn cũng có thể bấm lên một huyệt đầu tiên là huyệt thiên đột. Bạn có thể xem lại huyệt thiên đột trong video CV22. Huyệt thiên đột là huyệt thứ 22 nằm trên nhâm mạch, có vị trí tại chỗ lõm trên bờ xương ức. Đây chính là vị trí của huyệt thiên đột của tôi. Huyệt thiên đột có tác dụng tuyên phế, hóa đờm, lợi yết hầu, khai âm và điều khí. Trong đông y, huyệt thiên đột thường được sử dụng để điều trị rất nhiều chứng bệnh liên quan đến hệ thống hô hấp. Trong đó, huyệt thiên đột là một huyệt đầu tiên trong nhiều liệu pháp bấm huyệt chữa bệnh để điều trị các chứng bệnh đau họng, viêm phế quản và các chứng ho, mà đặc biệt hiệu nghiệm với các chứng ho co thắt. Cách bấm huyệt thiên đột hết sức đơn giản một phần cũng vì vị trí rất thuận tiện của huyệt thiên đột. Nó nằm ngay phía trước chân cổ của chúng ta như thế này. Cụ thể, bạn có thể sử dụng một đầu ngón tay bất kỳ đặt lên bờ xương của xương ức như thế này, rồi nhấn lên huyệt thiên đột. Ở đây tôi dùng đầu ngón tay trỏ. Chú ý là ngón tay của bạn không được chọc thẳng vào cổ theo hướng vuông góc như thế này, mà đầu ngón tay trỏ phải uốn cong, men theo bờ xương ức và nhấn vào bờ trên phía trong xương ức như thế này. Kỹ thuật bấm thích hợp nhất ở đây là nhấn sâu liên tục mỗi cú kéo dài khoảng hơn chục giây. Sau đó, day nhẹ nhàng lên huyệt cũng trong khoảng hơn chục giây. Rồi lại tiếp tục nhấn sâu. Rồi lại day nhẹ nhàng lên huyệt. Nhấn sâu và day nhẹ nhàng đan xen liên tục như vậy trong vòng 5 đến 10 phút tùy ý bạn. Lực bấm lên huyệt vừa phải, không quá mạnh cũng không quá nhẹ, đủ gây nên một cảm giác hơi đau ở vùng cổ ngay trên bờ của xương ức như thế này. Ở bài tập này,
Huyệt thiên đột được sử dụng là một huyệt chính để ngăn chặn các cơn ho cho dù ho vì bất cứ lý do gì. Sau khi đã tác động lên huyệt thiên đột sau khoảng 5 đến 10 phút, bạn có thể bấm thêm một hoặc một số huyệt sau đây tùy theo từng triệu chứng đi kèm khác. Cụ thể, trường hợp thứ nhất, nếu bạn ho có đờm màu vàng và có dạng keo dính, bạn có thể tác động thêm huyệt liệt khuyết. Bạn có thể xem lại huyệt liệt khuyết trong video LU7. Huyệt liệt khuyết là huyệt thứ 7 nằm trên kinh thủ thái âm phế. Nó có vị trí ở trên cổ tay của chúng ta. Đây là vị trí của huyệt liệt khuyết. Để lấy được huyệt liệt khuyết, bạn có thể làm theo cách này. Ta chỉ cần lồng hai hổ khẩu tay vào nhau như thế này. Rồi, ngón tay trỏ tay này đặt lên bờ trong xương quai tay kia. Thế là ta có được huyệt liệt khuyết nằm ở ngay dưới đầu ngón tay trỏ như thế này. Trong Đông y, huyệt liệt khuyết được ghi nhận có tác dụng là tuyên thông phế khí, khu phong và thông điều nhâm mạch. Cụ thể, huyệt liệt khuyết thường được dùng để trị các loại bệnh lý như glaucom hay còn gọi là bệnh tăng nhãn áp, liệt lửa mặt, các bệnh ở cổ gáy, các bệnh liên quan đến bài tiết, vân vân. Và đặc biệt là thường được dùng rất có hiệu quả trong các trường hợp suyễn, ho và ho có đờm màu vàng và có dạng keo dính như vừa nói ở trên. Về cách bấm huyệt, vì huyệt liệt khuyết nằm trên mỏm xương cứng như thế này, do đó với cách bấm huyệt là nhấn sâu, chúng ta có thể bấm mạnh đủ gây ra cảm giác đau trong ngưỡng chịu đau của bạn. Thời gian nhấn sâu như vậy chừng hơn chục giây rồi nhả tay ra, day lên huyệt cũng trong khoảng hơn chục giây, rồi lại tiếp tục vòng lặp nhiều lần, nhấn sâu mạnh hơn chục giây, rồi day nhẹ nhàng cũng hơn chục giây, vân vân. Tổng cộng thời gian tác động như vậy lên huyệt liệt khuyết ở tay này trong khoảng từ 5 đến 10 phút tùy ý bạn. Sau đó chuyển sang làm tương tự cho huyệt liệt khuyết ở tay kia. Như vậy, trong trường hợp bạn bị ho và ho có đờm màu vàng và có dạng keo dính, bạn nên bấm hai huyệt là huyệt thiên đột và huyệt liệt khuyết. Trường hợp thứ hai, nếu trong trường hợp bạn ho nhưng không có đờm, tức là ho khan, ngoài việc bấm lên huyệt đầu tiên nói trên là huyệt thiên đột, bạn không cần bấm lên huyệt liệt khuyết như vừa rồi mà cần bấm thêm hai huyệt nữa, đó là huyệt hợp cốc và huyệt thái xung. Xin nhắc lại, nếu bạn bị ho khan, bạn cần bấm 3 huyệt là huyệt thiên đột, huyệt hợp cốc và huyệt thái xung. Bạn có thể xem lại huyệt hợp cốc trong video LI4. Huyệt hợp cốc là huyệt thứ 4 nằm trên kinh thủ dương minh đại trường. Nó nằm trên mu bàn tay của chúng ta như thế này. Cách lấy huyệt hợp cốc cũng rất đơn giản. Bạn có thể đặt ngón tay cái của tay này lên hổ khẩu tay kia, với lưu ý là cái nếp gấp này của ngón tay cái trùng với mép hổ khẩu của tay kia. Huyệt hợp cốc nằm ngay dưới đầu ngón tay cái này. Trên thực tế, huyệt hợp cốc cũng nằm ngay trên chỗ cơ nổi lên cao nhất nếu ta khép chặt ngón trỏ và ngón cái lại với nhau như thế này. Đây là vị trí của huyệt hợp cốc của tôi. Trong Đông y, huyệt hợp cốc còn có một cái tên rất đặc biệt là huyệt cắt cơn đau. Trên thực tế, huyệt hợp cốc thường được sử dụng để điều trị rất nhiều các chứng bệnh có đau, từ xương khớp đến tiêu hóa, thần kinh, phụ khoa hay thậm chí các chứng cảm, sốt, vân vân. Và đặc biệt là huyệt hợp cốc thường được kết hợp với huyệt thái xung để vận động mạnh mẽ khí huyết trong cơ thể, loại bỏ trì trệ và giảm đau. Và trong trường hợp này, nếu bạn bị ho khan, thậm chí kèm theo đau thắt ngực, huyệt hợp cốc và huyệt thái xung mà tôi sẽ đề cập sau đây sẽ giúp bạn được rất nhiều. Cách bấm huyệt hợp cốc. Vì huyệt hợp cốc rất nhạy cảm, chỉ cần bấm nhẹ lên huyệt cũng có thể gây đau. Do đó, bạn chỉ cần bấm lên huyệt hợp cốc với một lực bấm vừa phải, đủ gây đau trong ngưỡng chịu đau của bạn. Kỹ thuật bấm nên áp dụng ở đây là nhấn sâu rồi day lên huyệt. Cụ thể, bạn có thể nhấn sâu lên huyệt trong thời gian liên tục khoảng hơn chục giây. Bạn sẽ cảm giác được cơn đau nhói do bạn bấm lên huyệt gây ra, lan tỏa ra bàn tay và có thể lan tỏa dọc lên cẳng tay và cánh tay. Sau khoảng hơn chục giây nhấn sâu như vậy, ngay lập tức bạn chuyển sang day lên huyệt như thế này cũng trong khoảng hơn chục giây. Rồi, bạn có thể lặp đi lặp lại chu kỳ nhấn sâu, day lên huyệt như vậy trong nhiều lần, trong thời gian từ 5 đến 10 phút tùy ý bạn trước khi chuyển sang làm tương tự cho huyệt hợp cốc ở tay kia. Sau khi đã tác động lên hai huyệt hợp cốc ở cả hai tay, bạn hãy tác động lên huyệt phối hợp với nó là huyệt thái xung. Bạn có thể xem lại huyệt thái xung trong video LV3.
Huyệt thái sung là huyệt thứ 3 nằm trên kinh túc quyết âm can. Nó nằm trên mu bàn chân, ở giữa hai xương bàn chân 1 và 2, cách khớp gốc ngón cái lên phía trên 1,5 thốn. Đây là khe giữa hai xương bàn chân 1 và 2. Đây là khớp gốc ngón chân cái. Và đây là một khoảng cách 1,5 thốn của tôi. Nó bằng chiều rộng của hai ngón tay trỏ và giữa của tôi như thế này. Và đây là huyệt thái sung của tôi. Trong Đông y, huyệt thái sung thường được dùng trong việc điều trị các chứng bệnh của phụ khoa, nam khoa, các bệnh về mắt, huyết áp, vân vân. Đặc biệt là như trên vừa nói, huyệt thái sung thường được kết hợp với huyệt hợp cốc để vận động mạnh mẽ khí huyết trong cơ thể, loại bỏ trì trệ và giảm đau. Và chúng rất hữu ích trong việc điều trị các trường hợp ho khan và kèm với đau thắt ngực này. Để bấm lên huyệt thái sung, bạn có thể sử dụng rất nhiều cách và ở trong rất nhiều tư thế. Một trong những cách làm đơn giản và dễ gây hứng thú nhất là bấm huyệt bằng kỹ thuật nhấn nhả đều đặn và liên tục lên huyệt bằng đầu ngón tay trỏ hay ngón giữa và ở trong tư thế ngồi nghỉ ngơi trên ghế như thế này. Bấm nhấn nhả liên tục như vậy với lực bấm mạnh vừa phải, đủ gây đau trong giới hạn chịu đau của bạn. Bấm liên tục trong thời gian vài chục giây, rồi dừng lại và day lên huyệt như thế này trong vòng hơn chục giây. Bạn có thể lặp lại chu kỳ nhấn nhả và day như trên liên tục trong vòng từ 5 đến 10 phút tùy ý bạn. Làm tương tự cho cả hai chân. Như vậy, trong video này, tôi đã hướng dẫn bạn thực hành bấm huyệt cho hai trường hợp ho khác nhau. Trong mọi trường hợp, bạn đều bấm lên huyệt thiên đột. Và đối với từng trường hợp, với những triệu chứng phụ mà bạn có thể bấm thêm các huyệt khác. Tôi xin nhắc lại, nếu bạn ho có đờm màu vàng và có dạng keo dính, bạn có thể tác động thêm huyệt liệt huyết. Nếu bạn ho khan và có thể kèm theo đau tức ngực, bạn có thể bấm thêm hai huyệt là huyệt hợp cốc và huyệt thái sung. Bạn có thể thực hành bấm huyệt như vậy nhiều lần trong ngày và vào bất cứ thời điểm nào bạn muốn. Chúc bạn khỏe. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.